đũa hả cháu? Đũa à? Đũa đây ạ. Đũa trong này. Đây rồi. Dạ vâng ạ. Cháu gửi cái sao? Không có đũa hả cháu? Đũa à? Đũa đây ạ. Đũa trong này. Đây rồi. Dạ vâng ạ. Cho Quân mấy cái đũa gỗ nhé, cho bà đây ăn nhé. Vâng. Cái này chưa quen. Cái này một con người Hàn Quốc người ta hay thích ăn kiểu, nói chung là người ta thích sạch sẽ, nên người ta thường ăn đồ uống đều phải nấu hết. Bánh gạo buồn cười nhỉ? Cái bánh gạo này nó chỉ vàng hơn một tí là nhằm vào trứng mật ong ăn rất là ngon nha. Thế à? Nó chín chưa? Vàng thêm tí nữa. Đúng rồi, để nó vàng hơn một tí. Đây như cái này là được rồi này. Dạ, nó mềm rồi, nó giòn rồi. Ong lên mẹ này. Để em bỏ cái đĩa này đi. Đúng rồi đấy. Mấy cái món mì ở đây thì món nào mọi người hay ăn nhất? Dạ, bên em thì như theo em thấy thì mì lạnh rất là ngon. Nhưng mà nếu mà nhà mình ăn được cay thì nhà mình có thể ăn mì trộn. Mọi người bên em rất là hay gọi mì trộn. Cay thì lại không ăn được. Đúng rồi ạ, mì cay thì nó hơi cay ạ. Cay lắm. Mì lạnh thì là nó lạnh. Nói chung cả hai loại mì đều lạnh. À thế ạ? Vâng. Nhưng mà có một loại là cay, một loại là không cay. Thế còn cái canh sườn bò ạ? Vâng. Bò thì ăn với cơm. Vâng, nó có sẵn một cơm với một củ cải kim chi á. Nhà mình đợi nó chín. Đây như cái này là được rồi. Cảm ơn. Cái chỗ để